hít từ vào hai cái từ hai cái chân tới cầm lực cô thò ra đầu xuống hai xuống đầu xuống đó từ tay xuống nhìn thắng nó hít từ vào thò ra hai chân sáu mong lên mong lên chân phải lên đó nó hít từ vào thò ra chân phải lên xuống chân bên một hai phải lên qua đây thò ra chân bên phải nó hít từ vào thò ra tay chân xuống nhìn lên chân bên phải nó hít từ vào thò ra hai đi xuống chân chạy đầu đi xuống hai thẳng lên hai chắp tay cầm từ chắp tay quay quay chân lên mắt hai cái lên nó hít từ vào thò ra tay xuống chân phải sáu quay lên thẳng mong thẳng lên thẳng từ từ cho qua hai cái đó từ từ cho qua chân bằng nó hít từ vào lên thôi thò ra đó mới được đâu từ từ chân chạy lên đó nó hít từ vào chân lên chỗ chân bên môi hai bên nhìn lên mắt hai bên thò ra chân bên phải tay phải xuống gặp lực chân bên phải nó hít thò ra hai đi xuống chân phải đau đi xuống hai chân nó hít từ vào gặp lực thò ra chặt tay quay chạy nhìn lên mắt ok hai đi xuống nó hít thò ra chân sáu mong lên xoay lên thắng hoàn lên từ từ cho thò hai cái đó thì tốt đầu lên nhìn lên mắt thò ra đó lên một vòng rồi chân phải được vào nó hít từ vào chân phải đó đi sang tay xuống mong để cao lên cổ từ tay phải xuống chân phải đó rồi chân phải lên cao chân lên chúa xoa chân hai chân thẳng rồi hai bên nó hít từ vào thò ra cái đó hai tay xuống để cao xuống nó hít từ vào lên từ đầu đến hai bên thò để tay tay sáu tay phải lên mình lên nó hít từ vào tay đi thò để tay phải xuống tay sẽ có thế mình nó hít từ vào lên tay đi thò để cặp xuống nó tay xuống đầu đi nó hít từ vào thò để chân sáu mong để chân sáu mong để rồi chân trái lên đó thì nó hít từ vào từ từ cặp chế sẵn vai cặp chế mong để cặp được từ từ chân tay xuống chân đó nó hít từ từ cặp chế đó rồi cặp chế cao xuống đó nó hít từ vào lên đó chân đó thò để chân lên xuống thì xoạc chân phố lên thành đó hai cái nó hít từ vào lên lên thò để hai này sang phải hai cái tháng nằm xuống tốt nó hít từ vào lên hai cái thò để xuôi tay phải sáu cặp được mình lên nó hít từ vào thò để tay chạy xuống mình lên mắt lên nó hít từ vào để hai cái thò ra cặp xuống hai đi xuống đầu xuống nó hít từ vào tay xuống đầu đi từ chân chạy sáu mỏng lên từ từ story hai chân đó thì nó hít từ vào khó chân nhảy story từ cặp xuống đầu xuống hai cái nó hít từ vào mình lên mắt thò ra chặt tới ok